Chào các bạn, hôm nay mình sẽ đi câu ở dòng sông tên là Rivière de Paris, ở một cái đập thủy điện tên là đập P9. Bonjour mes amis, aujourd'hui je vais pêcher à la rivière des Prairies au 139. Hôm nay mình câu con bass và con wally. Au menu aujourd'hui ce sera les archigans et des dorés.